và các bạn, trải qua dòng lịch sử, mối quan hệ giữa ngôi chùa Khe Đon với người Khmer trên đất Tây Ninh ngày càng trở nên gắn bó chặt chẽ hơn, bảo tồn những giá trị văn hóa của dân tộc mình, góp phần quan trọng gắn bó cộng đồng dân tộc Khmer với các dân tộc khác trong vùng vì sự nghiệp chung của đất nước Việt. Nổi bật ở Tây Ninh là hệ thống gồm 6 ngôi chùa mang vẻ đẹp đặc trưng dân tộc Khmer. Chùa Khmer có mặt ở hầu hết các huyện thị xã và thành phố trong tỉnh. Mỗi chùa có một nét đẹp độc đáo khác nhau. Xã Thạnh Tân là một xã gian đô của thành phố Tây Ninh, nơi có nhiều đồng bào người Khmer sinh sống mà tập trung nhất là ấp Khe Đon. Về sinh hoạt văn hóa thì ấp Khe Đon gần như là trung tâm của người Khmer ở vùng đất này, vì nơi đây có một ngôi chùa khá lớn và kiến trúc đẹp. Chùa có tên ban đầu là Botum Kiri Ransai, nghĩa là ánh hào quang của hoa sen. Nhưng người dân ít gọi đúng tên chùa mà quen gọi nôm na là chùa Khe Đon. Có thể nói chùa Khe Đon là một bảo tàng về mặt kiến trúc cũng như nghệ thuật điêu khắc của dân tộc Khmer. Ngôi chùa rất kiên cố, hoành tráng, lộng lẫy, được xem như một trung tâm tôn giáo, giáo dục và văn hóa. Trong chùa nổi bật nhất là ngôi chính điện, một tòa nhà đồ sộ với bộ máy nhiều tầng, ngói màu vàng rực, các góc mái cong vút lên. Bên cạnh đó là các tượng điêu khắc độc đáo mang nhiều giá trị mỹ thuật được chính người dân nơi đây tạo dựng nên. Nét kiến trúc của văn hóa Khmer còn được thấy rõ ở các tượng chư thiên hay thần rắn Nara 5 đầu vươn lên phía trước, đuôi rắn cuộn vào phần thân, mũ cột ở trên. Phía trên các cây cột tiền sảnh còn là một bộ máy riêng với đủ bộ máy nhọn, dòm cong, riêng máy điêu khắc vàng son tinh tế, được gắn kết hài hòa với bộ máy của ngôi chính điện. Phía trước sảnh của chánh điện nổi bật nhất là pho tượng Phật Thích Ca to lớn, trong tư thế trầm tư tĩnh mặc trên một bệ cao. Bên trong chánh điện bày trí các đồ thờ và các tư thế của tượng Thích Ca Mâu Ni một cách trang nghiêm, đúng theo triết lý văn hóa Phật giáo Nam Tông. Trong cái cuộc lễ Vu Lan của dân tộc Khmer thì nói riêng tỉnh Tây Ninh thì nói riêng là chùa Khe Đon thì tức khi ngày 16 tháng 7 của mình là một cái lễ Vu Lan, kêu là lễ Vu Lan bao hiếu hoặc là Sendonta của dân tộc. Thường xuyên ngày 16 là buổi sáng khoảng 4 giờ thì Phật tử tập trung vô chùa 4 giờ sáng để cơm cho mấy các sư, rồi bỏ cơm cho các linh hồn trong chùa. Rồi cái nữa là theo cái Phật tử có tâm lòng thỉnh mấy các sư về nhà cầu siêu, cầu an theo nhà của người ta. Tự tập trung vô chùa hết, là nghĩ thỉnh mấy các sư về nhà dùng cơm nữa. Hàng năm, ngôi chùa Khe Đon là nơi diễn ra nhiều lễ hội văn hóa đậm màu sắc của bà con Khmer như lễ tắm Phật, lễ Chon Trơ Nam Thơ Mây, ốc ôm bốc, Sendonta, rất đông vui, hoành tráng. Lễ tắm Phật là nghi thức quan trọng và độc đáo trong dịp Tết Chon Trơ Nam Thơ Mây của người Khmer. Trong những ngày lễ Sendonta, khắp nơi trong mọi phum sóc Khmer, con cháu phải làm lễ cúng tiễn đưa và chuẩn bị mọi phương tiện, thường làm bằng bẹ chuối, kết thành những chiếc thuyền nhỏ, trên có trang bị cờ xí, thức ăn, đồ dùng, mang tính tượng trưng, rồi đem thả xuống sông rạch để đưa ông bà trở về an toàn. Lễ thể hiện được truyền thống đạo lý cây có cội, nước có nguồn của cộng đồng dân tộc Việt Nam nói chung, mang tính nhân văn và tính giáo dục đạo đức sâu sắc.
Lễ Sendonta đã giúp cho thân tộc, gia đình sum họp đầm ấm, thắt chặt tình đoàn kết thương yêu giúp đỡ nhau trong phun sóc, cũng là dịp để mọi người gặp gỡ nhau, thăm hỏi, bàn bạc, trao đổi chuyện tương lai. Nó còn mang một ý nghĩa sâu sắc là sự đoàn kết giữa ba dân tộc Kinh, Khmer, Hoa với tình làng nghĩa xóm, tinh thần đoàn kết nghĩa đồng bào. Tổ chức xong lễ Sendonta này cũng có nghĩa là người Khmer đã làm xong bổn phận báo ân với tổ tiên của mình trong năm. Vì lễ Donta thì cúng báo hiếu cho ông bà cha mẹ đã mất đi, rồi cúng trả lễ cho ông bà. Cúng thì cúng trong chùa từ hồi ngày 27 cho đến ngày 30. Đó, thì ngày mùng 1 phải đưa ông bà về. Cũng thánh nguyện cho ông bà mình, rồi để Đức Phật để đưa đi cho ông bà mình. Lễ Katina được đồng bào Khmer ở xã Thành Tân tổ chức sau 3 tháng an cư kiết hạ và trước ngày lễ ốc ôm bốc cổ truyền. Đồng bào Khmer tổ chức lễ Katina nhằm cầu cho phun sóc im ấm, gia đình bình an, cầu cho mưa thuận gió hòa và thành kính dâng y ca sa lên chư tăng cũng như các vật dụng cúng dường. Lễ Katina được tiến hành với nhiều nghi thức đặc biệt và thiêng liêng, làm cho ngày lễ Katina hàng năm thực sự là một thắng duyên cho cả Phật tử và chư tăng ở vùng đất này. Chính từ những định chế tư duy cởi mở cùng với các chức năng xã hội mà quan hệ giữa ngôi chùa với người Khmer ở Tây Ninh trở nên gắn bó chặt chẽ hơn. Người Khmer trên vùng đất nắng gió này sẵn sàng góp công sức và của cải để xây dựng chùa, trong khi cuộc sống của mình còn nhiều khó khăn. Và người Khmer trên đất Tây Ninh luôn gắn bó cuộc sống của mình với những chân giá trị của Phật giáo Nam Tông, bảo tồn những giá trị và sắc thái văn hóa của dân tộc mình qua dòng chảy thời gian ở vùng biên Tây Ninh.